Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sananto Suche Doye Ola Hodi San Miao Samputo Xie. Nam mô Tát Đạt Tha Toya Daya Alaha De Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yuan jie ru lai chen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật菩萨，师父上人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Okay, translation into Chinese. Let's see. Oh, okay, yeah, sit over there, please. Thank you, Jimmy. Welcome to our, today is the 19th of June, 2011, in Rosemead, California. We're lecturing on the Amitabha Sutra on a beautiful Sunday afternoon. Good afternoon, everyone. We're on slide 360 of the Amitabha Sutra, talking about the causes and conditions for non-retreating. Đang giảng Kinh A Di Đà, tấm 360, đang giảng về cái phần bất thối, những cái nhân duyên để cho đắc được bất thối. First of all, when you cultivate, the regression is a fact of life. Thứ nhất, khi quý vị tu hành là cái chuyện mà bị thối lùi là chuyện là cái chuyện thường xuyên. Okay, in particular, in fact, when you cultivate, it's the regression that makes us lose so much time. Thực ra cái việc phát tâm tu rồi, cái sự thối chuyển nó làm chúng ta tốn rất nhiều thời giờ. Your obstructions manifest themselves in a form that will encourage you or discourage you from continuing. Cái chướng ngại của nó thể hiện ra bằng cái sự làm cái gì nản chí, không có muốn tiếp tục nữa. For example, you given the promised land. You were told about the promised land, the Pure Land, and you told that
All you have to do is to recite the Buddha's name so that you can obtain liberation. It's that simple. Hẳn như quý vị được nghe nói về cái pháp môn tịnh độ, nói là quý vị chúng ta chỉ cần niệm Phật thôi, thì trước sau chúng ta sẽ đắc được cái giải thoát vào cõi được tịnh độ. So you start reciting Buddha's name, and after a while, things happen. Bắt đầu niệm Phật xong thời gian không bao lâu bắt đầu nản chí. Things happen. You lose heart. You say, why do I have to recite like this? What's in it for me? Okay, you start having doubts, and you wonder. You have all these false thoughts flying as you recite the Buddha's name, and you convince yourself that it's really a lot of work for nothing concrete to show for. Tu thời gian nó bắt đầu cái vọng tưởng nó nhảy lên, mình bắt đầu mình tự thuyết phục lấy là mình tu mà không có cái lợi ích gì hết. And that's why you quit. Vậy mình bỏ cuộc. Or for example, you cultivate and you get real afflicted. Chẳng hạn như trường hợp khác là người ta tu xong nó bị phiền não. Yesterday we talked about how people can get so afflicted when you go to the temple. Ngày hôm qua đem ra chuyện phiền não nó chuyện ra giữa người xuất gia với người tại gia. The conflict that happened between a left-form person and a lay person. Both sides are right. Khi mà nói ra cái chuyện ra thì hai bên đều đúng hết, không có bên nào sai hết đó. Who's to blame now? Lỗi ai bây giờ? Whose fault is it? Boy, Randy and you guys are so lucky. You pass on this this confrontation yesterday. So who's right? Who's wrong? And when people get afflicted, I mentioned it this morning. For some of you who were here this morning, when we get afflicted, we blame someone else, and we get even more afflicted. The more we blame someone else, the more afflicted we become. Khi mình phiền não, cái chuyện rất thông thường là mình thấy người ta có lỗi mà mình đúng. Mình càng nghĩ càng thấy như vậy, càng ngày mình càng phiền não thêm nữa. And what it means is that you get so afflicted, you say, cultivation is supposed to be great, it's supposed to be fun. I am getting no fun, I'm getting only affliction. And you quit. Mình thấy xong mình nói thì thuyết phục lấy, mình nói là tu mà tại sao phiền não như vậy? Người ta tu sung sướng, tại sao mình tu phiền não không à? Thường bỏ cuộc. Okay? That's regression. Cái đó là bỏ cuộc hết. Why is that? Because you lack the support. There are reasons why people don't retreat. Có những cái lý do mà tại sao người ta không có thối chuyển. And it helps to take a look at why people in the Pureland obtain non-regression. Thì bởi vậy mình dùng cái cơ hội cái kinh A Di Đà này để mình nhìn tới cái cảnh giới bên Tây phương cực lạc, tại sao qua bên kia mà họ được cái bất thối. Maybe from looking at that, we can use the same experience to prevent ourselves from regressing in our own cultivation here. Mình nhìn cái đó để mình coi thử là cái nhân duyên ra sao, để mình hiểu tại sao mình bị thối chuyện ở đây. In the Shastra, there is 5 causes and conditions that help people to obtain non-regression. Cái luận nói rằng có 5 cái nhân duyên để giúp chúng ta đắc được bất thối ở bên cái cõi tịnh độ. Number 1, Amitabha's great compassionate vow power. Thứ nhất là cái đại nguyện từ bi của ngài A Di Đà Phật. Okay. Because he made a vow. Tại vì khi mà ngài tu trong cái đường tu Bồ Tát đạo, ngài lập một cái nguyện. He vowed that when he becomes a Buddha, the people who are born in his Buddha land all will obtain irreversibility. Thì ngài nguyện rằng những cái người mà sinh được vào cái cõi tịnh độ của ngài là đắc được bất thối.
Okay, so in essence, what it is that you are sustained by His vow power, so that when you go there, you will continue to progress, you will never regress. Thành nhờ cái nguyện lực của Ngài, mình qua được bên kia, mình chắc chắn tiếp tục tu cái đều, không bao giờ mình thối lui hết. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. What is the D-O and D sign? What is the Amitabha referring to? Like number 1, 2 and 3. Trong cái nguyện nói là có lúc mà cái nguyện của Ngài nói là khi mà tôi làm Phật á, thì nghe cái danh của tôi, cái hồng danh của tôi và quy y và tinh tấn thì sẽ đắc được đệ nhất nhẫn, đệ nhị nhẫn với đệ tam nhẫn. Ba cái nhẫn đó là gì? What are those three patiences? Ba cái nhẫn đó là gì? I forgot what those three patiences are. You got me. I looked up in the dictionary. What's the dictionary? Who has a dictionary? Can someone look up the three patiences for me? San Ren. Phổ Quang Sang Dictionary. Anyway, it's not a critical. Basically, the main point here is not to be stuck, to be too stuck on the terminology. Cái quan trọng như vậy này, khi quý vị nghe kinh không cần phải chấp vào cái danh từ quá. Okay, how I read sutra is I look at the principles, the message. I'm not worried about the exact spelling or the exact terminology. Tôi học kinh, tôi học cái ý, tôi học cái lý chứ không phải tôi học cái chữ. Okay, so what's he referring to? The three patiences. I see it as referring to the Dharma called that the critical Dharma when you cultivate Mahayana is that you need to develop patience. Khi mình dùng cái lời nguyện này thì nhìn vào đó thì mình hiểu rằng là khi quý vị tu những cái pháp đại thừa, cái quan trọng, cái quan điểm của pháp đại, quý vị tu pháp đại thừa là tu cái pháp nhẫn. When you cultivate Mahayana, you're cultivating, you are perfecting the Dharma of patience. Patience. Cái pháp đại thừa là cái pháp nhẫn. Mình phải tu để mình phát triển cái lòng, cái đức tính kiên nhẫn của mình. Okay? So for example, when you become an arhat, you develop something called the patience and non-production of Dharma. Chẳng hạn như khi quý vị mà đắc được tứ quả La Hán, quý vị đắc được cái nhẫn tên là vô sanh pháp nhẫn. Okay, it's a critical patience. All the patience the patience Dharma you cultivate will lead you to that point. Tất cả những cái pháp nhẫn quý vị tu đó, nó sẽ dẫn tới cái đó, gọi là vô sanh pháp nhẫn. Okay, you have it. Yeah, it says dear Father. Dear what? Bả rồi. Phà rịnh. From the Buddha Sutra, it says. What is one? What is two? What is three? It didn't say so. So it's saying that there are different people have different interpretation of the three patience. Yeah, I can make up things too. The first patience is a patience of the arhats with studies. The second patience is the patience of the fourth stage arhat. The third patience is the patience of the bodhisattvas.
往生极乐之人闻七宝树林之声音而得三种之人，祥忍、柔顺忍、无生法忍。So when they hear the sound from the yeah. Okay. Okay. I will look it up later if you don't mind. I will look it up so that I have more. I give you a detail because if it's on the slide, it should be explained properly. I don't have a problem with that. I just don't remember what I looked up when I prepared for the lecture some time ago. It's been a while. We prepared the slides like 2 years ago, so I don't remember. Sorry. Tôi xin lỗi quý vị là tôi không nhớ nữa, tại soạn cái này cả 2 năm trước rồi, thành ra bây giờ không còn nhớ là soạn cái gì nữa. But anyway, let me explain to you in general why patience is important. The concept of patience is very important in Mahayana, because Mahayana, the reason you are afflicted is because you lack patience. Cái đại thừa, cái quan điểm đại thừa như vậy, lý do quý vị bị phiền não là tại quý vị chưa đủ nhẫn. So in other words, for you to have no affliction, to not get afflicted at all, meaning you are able to endure it. That's simple. Nói cách khác, nếu quý vị mà không bị phiền não, có nghĩa quý vị có thể nhẫn được. Okay? You can endure without getting angry. Mình có thể nhẫn được, người ta mắng mình, người ta mắng nhiếc mình, người ta khinh thường mình vẫn không phiền não như thường. Gọi là cái nhẫn, mình nhẫn được cái mắng nhiếc. So you are able to endure the scolding, the harsh language. Okay? So the practice of Maya, yes. Is the affliction that you can't cross your legs and keep them crossed, is that patience? Yes. That's why it's so important. That's why you're progressing in that sense. This morning on the way over, Roberta, we carpool together. I drive and she talks. Sau we carpool. Buổi sáng nay chúng tôi lái xe chung với nhau. Lái xe chung nghĩa là sao? Thầy lái rồi bà nói chuyện. And she says that lately, by the way, for those of you who don't understand, Roberta's Kung Fu is very high. Nói những cho quý vị biết cái công phu của bà Roberta là rất là cao. And she says that, you know, funny thing happened. Nowadays I can't cross my legs for barely half an hour, and then the pain is so much I can't take it anymore. I can barely sit anymore. Sáng nay bà than, bà nói là tôi tu đã 3 năm rồi. Mà rất tiến bộ rất cao rồi, mà bây giờ ngồi nửa tiếng cái chân nó đau chịu không nổi. So on the surface you're regressing, she regress. Nói cái khác là trên cái mặt tướng, cái phương diện và bên ngoài thôi là bà đã bị thụt lùi. You should quit, phải bỏ cuộc. That's what people do. Okay, something is wrong. I'm regressing. I used to be able to sit for 2 hours. Now I can barely sit for half an hour, and my knees hurt so much. Okay, vì nó hay lắm. Tại vì nó nói là trước giờ bà bị tôi dụ ngày ngồi 3 tiếng đồng hồ luôn. Bây giờ mà ngồi tỉnh bờ, đây năm thứ 3 rồi, trình độ cao rồi, bây giờ ngồi nửa tiếng ngồi không nổi nữa. Ghi đừng quên nha. Đã 3 năm vừa rồi bà ngồi một ngày mà ngồi 3 tiếng đồng hồ. Cả 3 năm rồi. Okay? Giờ ngồi cái nửa tiếng ngồi chịu không nổi. Không ngoài thụt lùi là gì, cái gọi là gì bây giờ? So listen, this woman here, this cute woman here, has been sitting for 3 hours for every day on the average for the last 3 years. To this point, and she brought her to this point. Now she can barely sit for half an hour. If it's not regression, what else are you going to call it? Okay, something is wrong. You should quit. Phải bỏ cuộc, phải đi đường khác, right? I keep doing it, but I always unbuckle, Master. But now I can't. I have to unbuckle more. Yeah, unbuckle more. Yes. Can we interpret that way? It's like when you are in the second grade, you are doing very well.
But then when you go to the next grade, then you have to drop. So that's one way to make you go. So you regress then? Does it mean you regress when you move to the next grade? You are behind because the level is higher. It's not regression. Ông nói là ông ước ông cái bìa chuyện ra, ông nói là mình có thể diễn tả bằng cách là mình trình độ mình lên một cái là mình qua trình độ mới là bắt đầu mình phải bắt đầu lại, mình khổ sở hơn nhiều. Nói là càng lên càng cao, nó càng thử thách, nó càng nặng. Yes. What else? Who else has a theory? Có ai có ý kiến gì khác? Quả Ngân, Bộ Dí, of course, all the Go have their theories. Mấy cái người quả này, người nào cũng có cái lý thuyết hết của họ hết đó. Yes. He says she's an old coot, so. It's called aging. Yes. What do you think? Cho con hỏi giống như nhẫn á, là tánh con thì nó nóng quá. Có cái gì thì con la, con nói nhưng mà con bỏ qua, thì con có gì thì con gọi là con có tu chưa vậy? Cái đó tu quá hay rồi. cứ ướn cười ngất, ướn dở dễ sợ luôn, tới nó nịnh đầm mà. Yes. When I started with you, I was doing 1 hour, and you asked me to increase to 2 hours, and I said I'd work on it, and I did. And when I got past 2 hours, I didn't do another hour only in the evening, and then I went back just to 2 hours. But I never went past 2 hours, and I started when we had the last retreat this last month. After that retreat, and I could only sit for an hour when you want everybody to sit for 5. When I went home, I had like 2 days where I did beautifully. And then after that, it was all downhill. Okay. But there's a question, and there's Vietnamese here. Hang on, folks. We have plenty of time. Okay. I got it all going. Yeah. This is a very important subject because it's not written anywhere. It's not in the books. Cái phần này quan trọng, mình phải nói cho nó tường tận, không có sách nào nói chuyện này hết. There's a question in Vietnamese. It says, I'm new here, but when you talk about patience, I have a temper, and I lose my temper, but then I drop it, I forget it right away. So does it mean I have patience? Hỏi có nhẫn hay không, phải không? Nếu mà giận mà xả được, bỏ được là có nhẫn hay không đó. So my answer is that it's a beautiful patience. New people, I'm a wimp. Mấy người mới tới, tôi nói nhẹ nhàng, tôi nịnh bợ người ta. Còn mấy người mà cũ rồi, tôi chửi đưa tôi tới. Thầy là sư cô nói thầy giống như là thầy giảng như là biên pháp, giảng pháp trên biên pháp rồi lời trên cát vậy đó, gió biển nó tới nó tiêu hết. Okay, seriously, the question is, so if you lose your temper and but then you recover and you forget it, that means you have no patience whatsoever. Thiệt ra mình không có nhận gì hết. Nếu mình mất mình giận, mình không có nhận gì hết. Cái nhẫn là mình không có giận, người ta làm gì mình không có giận, mới gọi là nhẫn. Okay? All right. So now that we passed the first round where I need to be polite, I can tell you the truth. You have no patience whatsoever. Yes. Next question. Next question. Yes, Thomas. I was just wondering about Roberta's issue. I mean, is it possible that when you're making progress, but then you get stronger obstructions coming up because you're making progress?
That's what Randy just said. The higher you progress, the more obstruction you encounter. This is not kid stuff anymore. Kid stuff is 2 hours. Now we're talking about half-hour stuff. Yes. Because she's cultivating a fine deeper layer of the onion, I guess. So deeper level of the afflictions. So it requires more to actually overcome it. Yeah. Basically it. You see, ordinary people, they measure in terms of the things they see, like half hour, an hour, 2 hours, and so on. Okay, or they measure in terms of the pleasure they get out of cultivation. That's wrong. Quý vị phải hiểu như vậy này. Tu thường người thông thường người ta tu, người ta so sánh với nhau, ta coi thì mình ngồi bao lâu, mình thiền có sướng là không sướng. Okay? Mà làm như vậy là sai. Because if you gauge your cultivation, the results of your cultivation, how you feel, how long you sit, then it's a wrong measure. Nếu quý vị dùng những cái đó, những cái quan điểm đó để mà so sánh cái sự tiến bộ của mình thì nó trật. Okay. Would you like to know how you should measure your progress? Quý vị muốn biết làm sao mà đo lường cái sự tiến bộ của mình không? Would you like to know? Yes. Yes, Randy. Don't you measure by how easily afflicted you are by everyday situations? Nói là mình có thể đo lường bằng cách mình coi thử mình có bị phiền não, có dễ dàng hay là không. Okay, you buy that? Quý vị đồng ý không? You buy that you measure your progress by how not as easily you get afflicted? Quý vị đồng ý không? Mình coi sự tiến bộ, có thể mình bớt cái sự phiền não không? Khó bị phiền não hơn. Có thể coi được cái đó được không? Right? Cannot be, is there anything else? Có gì khác nữa không? Yes, Thomas. Oh, he's turning off. Okay. No Thomas. Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Yes. Yeah, it's very good. See, yes, Quảng Ngân. Đúng rồi, không phải lỗi mình. Khi mình giận người ta đâu phải lỗi mình đâu. Đúng rồi, họ không biết. Yeah. Đâu phải lỗi họ đâu. Yeah. He says sometimes you don't know, you get angry. I said that's true. Ru-Ching she says that it has something to do with your samadhi power. Bà nhập tinh nói là nó có liên quan tới cái tình định được mình không? Your progress should be measured by your samadhi power. Cái trình độ quý vị, cái sự tiến bộ quý vị là phải nhìn với cái định lực của mình, chứ đừng thèm nhìn cái gì khác hết. That's what you measure your progress with. Okay?
Not how good you feel. Đừng có nghĩ là mình tu là mình phải sướng. Not how bad you feel. Đừng nghĩ mình tu là mình phải khổ. Okay? It's irrelevant. All those are passing things. Cái sướng với khổ nó chỉ tạm bợ thôi. What remains is samadhi power. That's the yardstick you should be all using. Cái định lực là cái mà cái vị dùng để đo lường nó, chứ còn mấy cái pháp nó cũng không quan trọng. If you have samadhi power, then you get less afflicted. Nếu quý vị có định lực thì người ta mắng mình cũng không có giận. Người ta khen mình cũng không có buồn, không có vui. If you have samadhi power, when someone scolds you, you don't get angry. Someone praises you, you don't get, you're not pleased. Excuse me. Okay? That's called samadhi power. Sao lúc nào con cũng định qua năm hết, mà sao không đến chùa con xin cái sanh ở chùa thì nó là trong tâm con không có Phật, như con không hiểu. She says, never mind this samadhi power thing here. That's an editorial comment. Let me bring you back to the real world. Okay. I recite Wan Yin's name, and I go to I recite her name a lot, and I go to the temple and I ask these some. What is some in English? You have these divination thing. You go to the Chinese temple, Vietnamese. They have a lot of these. They have a tube of like chopsticks, and you shake it, and then something comes out. Okay, it's a bunch of chopsticks, and then something that sticks out, and you take the stick and you go to the wall, and they have bins of each number has a prediction. Right? You understand English, right? Hiểu tiếng Anh như phải không? Cô mới Việt Nam mới qua không hiểu tiếng Anh. She doesn't understand English. I need to translate for her. Cái sâm đó, tôi là diễn tả cho họ nghe. Cái sâm, họ xin sâm, tại người mình nghĩ nó có cái sâm. Tôi phải giảng nghĩa cho họ biết là sâm là có những cái thùng vậy, xong rồi có mấy cái cây giống cây đũa vậy đó. Xong rồi mình lắc cái cây nó thụt ra. Xong mình cầm mấy cây đó, mình tới kiếm cái số 168, mình kéo cái số ra, cái số nó báo nó nói. Okay, so you get a prediction. This is what you go to Hong Kong temple, you go to Taiwanese temple, you go to Vietnamese temple, you see a lot of this. And we're going to have one of these days as well. Okay. Thành ra quý vị tới mấy chùa Hồng Kông, mấy chùa Đài Loan, mấy chùa Việt Nam á, rất có nhiều chùa có như vậy. Bữa nào mình cũng làm như vậy luôn nữa. Okay? All right. It's like a fortune cookie. The Buddhist fortune cookie. Cái này giống như là quý vị vào ăn mấy cái tiệm ăn tàu đó, ăn xong rồi người ta cho mình cái fortune cookie, mình bẻ ra, mình kéo ra, mình đọc cái chữ đó. So it's like a fortune cookie, more or less. And her question is that I go to the temple, I get these divination sticks, and he says that my mind has no Buddha in it. What does it mean? No patience. That's all it means. Có nghĩa là sao? Mình lấy một cái sâm nói mình tâm mình không có Phật. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là tâm mình không có nhẫn gì hết á. Tôi đừng đùa. Đừng có tin mấy cái chuyện. Đừng có xin sâm. Mấy chuyện sâm này tôi tầm bậy. Không cần tin. Nó thiệt vậy đó. Cái sâm là cái chuyện. Bởi vì mấy cái chùa mà có sâm đó là thiệt ra không phải mấy cái chùa Phật, cái phù Phật giáo chính người ta không có mấy cái sâm này đấy. Cái sâm là chùa tầm bậy. Đừng làm bớt làm mấy chuyện tầm bậy đó đi. Again, now I'm being blunt. I told her don't go into these superstitious things. Now the honeymoon is over. How quickly the honeymoon is over with me. Tới chùa tôi tử tế để có vài phút đầu, sau mấy phút sau tôi nó hụt rẹt ra hết. Yeah, the Bagua, the same thing. This is a Taoist thing. You shouldn't be doing that. It's superstition. It's meaningless. Coi bói, it only applies when you need to go buy a lottery ticket. Then it makes sense.
Chả như quý vị cần đi mua vé xổ số thì tới xin xăm còn có lý. chứ còn mà đi coi bói để mà coi thử mình có Phật thành Phật hay là thành Bồ Tát thì không cần có bói. If you go to the temple and get divination to see if you're Buddha or when you get enlightened, never mind. Okay. That's like the Americans go to fortune tellers. Yeah. This is what the Asians, a lot of Asians do. Mấy người Á Đông làm cái chuyện này nhiều lắm. Yeah. It's a superstition. Nó không có ý nghĩa gì hết. Đừng làm mấy chuyện nó không cần thiết. Okay. All right. So what is samadhi power? Concentration is what enables you to stay even keeled. Cái định lực nó giúp quý vị tâm nó không bị động nhiều, thành bớt bị phiền não. Phiền não tại tâm mình nó động nhiều quá nên mình mới bị phiền não. In other words, you get afflicted because your mind is agitated. It's too agitated. The less agitated, the less shaken it is, the less afflicted you become. It's that simple. Okay? So in Roberta's case, when she says, I used to sit for 2 hours, now I only sit for half an hour, I can't take it anymore. Okay? It is a new test of patience. That's all it means. Thì cái nghĩa cái trường hợp cái bà này sao bà nói trước tôi ngồi 2 tiếng đồng hồ dễ dàng dễ sợ, ngồi 2 tiếng tỉnh bơ nhưng không có nhầm gì hết đó. Bây giờ ngồi nửa tiếng chịu không nổi nữa. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là bây giờ cái thử thách nó khác. Vì qua cái giai đoạn khác, thử thách nó khác. Nó bây giờ nó cũng đổi hết. All the tests constantly change. They're never the same. Cái thử thách nó không bao giờ nó giống nhau hết đó. Quý vị tại vì quý vị sợ đau. Okay. See, all of you are afraid of pain. Who's not afraid of pain? Rồi raise your hand. Ai mà không sợ đau, giơ tay tôi coi. Yes, you're afraid of pain. What are you talking about? Yes, you are. That's why you don't cross your legs and you sit. The way we you can't beat around the bush with us. We ask you to cross your legs, and most people will unbuckle within minutes because they cannot stand the pain. It shows that deep down you're afraid of the pain. I reject what you're saying 100%. Totally, I'm not afraid of pain. I sit plenty. So I don't sit here. I sit a lot. I sit more than she does. So just cut it out. He violently disagrees with me. Ông đồng ý. Ông nói tôi ngồi rất lâu thì nói tôi sợ đau chân. Okay. We are afraid of pain because pain is associated with death. Mình sợ đau tại cái đau nó liên quan tới cái chết. It's not that far from death. Intense pain is associated with death. You're so painful, you pass out. Okay? You could die. It is true. That's why this is inherently we all are afraid of pain. Thành ra cái tâm tư mình ai cũng sợ đau vậy sợ. Tại mình sợ đau là cuối cùng mình sợ chết. Không chạy đâu được hết. Đau điên rồi mà chết luôn. Đau như chết vậy luôn. Okay? And the training that we put you through is that we ask you to face that fear of death. Thành ra khi mà quý vị ngồi xếp bằng như vậy chân nó đau thì quý vị gỡ chân ra là quý vị sợ đau, sợ chết. Không chạy đâu được hết. I don't care what you say. If you unbuckle, then you're afraid of pain and you're afraid of death. Nói gì nói nó cũng chừng nữa thôi. Okay? So, at your level, the reason the test comes now at half an hour because it's a different kind of test. You need to face it. Eventually you understand. Okay? Mỗi lần cái thử thách nó khác, mỗi lần cái gì mà when you face the test, that you tell yourself to give up. Mình ngồi như vậy, chân nó đau, nó khó chịu, thì tự động mình gỡ cái chân ra. Thì cái đó là cái thử thách mà mình bỏ cuộc. Cái đó gọi là thối lui. It's called regression.
Don't have to go very far. It's right there. You regress right away. At that very instant moment, at that very moment, you choose to regress. Instead of going, sitting for another hour and a half, you say, okay, half hour is all I can take. You regress. At that level. That's why cultivation here in our world is characterized by constant regression. Thành sự thật như vậy này, quý vị mà tu ở cái quả Ta Bà này á, là mình tu trong cái hoàn cảnh của bị thối lui hoài à. It doesn't happen in Amitabha's country. Quý vị qua bên Tây Phương Cực Lạc không bị cái vấn đề đó, không có bị thối lui. Bởi bên kia nó tốt hơn bên này cho đó. This is why it's so much more favorable to cultivation there than here. We constantly are regressing. Okay? All right. Number 2. The Buddha's light always illuminate. Cái thứ nhì là cái Phật quang nó luôn nó chiếu. Okay? Meaning that, what does it mean? The Buddha's light always illuminate. Có nghĩa là sao? Phật quang chiếu nghĩa là sao? The Buddha's wisdom light shines upon you. Có nghĩa là sao? Là cái Phật quang, cái huệ, cái ánh sáng của cái trí huệ của Phật đó, dùng cái đó để mình soi vào chúng ta, chiếu vào chúng ta. What happens when you shine a light on yourself? You see clearer. Một lần ánh sáng nó rọi vào thấy gì? Thấy rõ hơn. So the Buddha is using his wisdom light power to assist us in seeing clearer. Thành ra Đức Phật khi mà dùng cái ánh sáng và trí huệ của Ngài mà rọi cho chúng ta thì giúp chúng ta thấy được rõ ràng hơn. When you see clearer, then you are less likely to regress. Nếu quý vị được cái ánh sáng mà nó rọi ra như vậy thì quý vị khó mà thối. For example, give you an example. I don't have the Buddha's light. Okay, tôi cho một cái ví dụ. Chẳng hạn như tôi không có cái trí huệ của Phật, cái ánh sáng của Phật. But for example, Roberta's case, the case we talked about. I sit for half an hour now, it's pain so much I can't take it anymore. Người nói, vấn đề là cái chân ngồi đau, bây giờ ngồi đau nửa tiếng, đau quá chịu không nổi nữa. Okay? You allow yourself to unbuckle because you don't know any other way. Nếu quý vị ngồi đau mà chịu đựng nổi nữa, mà gỡ cái chân ra là tại vì quý vị đã hết đường rồi. Không có cách nào khác được hết. If you had the Buddha's light on, it shines on you, we'll see another way to endure it. Nếu có cái Phật quang của Phật mà rọi lên quý vị, thì quý vị có tìm một cái cách khác để mà nhận nó được. Okay? I guarantee you, if you have the Buddha's light on, chances are that you are able to endure it. Phật quang mà rọi cho quý vị sẽ đủ có cơ hội để mà nhận được cái khó khăn đó. Yes. But you think the light must have some other quality other than illumination and making you see better? What do you think it might give you energy or something, some way that it helps you other than just... I tell you why. There's lots of things happen there. Tôi nói quý vị nghe, những cái bí mật này quý vị không biết. Okay. The reason that you regress, the reason you sit there and you unbuckle, yeah. Number one, because it feels good. Lý do thứ nhất, yeah, it feels better. Yeah. The pain stops. Yeah. Lý do quý vị ngồi đó mà gỡ chân nó đau, mà gỡ chân ra, tại sao? Tại như vậy nó hết đau. Everyone has this smirk on their face. Ai cũng mỉm cười hết. Okay. But you know why? The reason that you unbuckle, lý do quý vị mà xả cái chân ra như vậy này, you see, I do it because I feels good. Okay. Tôi cũng thích làm lắm, tại vì làm nó đỡ đau dễ sợ lắm. The reason you unbuckle is because, you know why? Quý vị biết tại sao mình gỡ chân ra không? There's a ghost.
It says, unbuckle. Biết tại sao quý vị biết mà quý vị gỡ chân ra? Tại có một cái con quỷ nó tới, nó nhỏ, nó bỏ nhỏ lỗ tai mình, nó gỡ chân ra đi. It is true. Nó nói đau lắm, chịu không nổi đâu. It says, it's too painful for you, unbuckle. And you say, you know, you're right, I unbuckle. Nó nói đau quá đấy, chịu không nổi đâu. Mình nghe nó có lý, mình gỡ chân ra ngay lập tức. Tụi quỷ nó dễ sợ như vậy đó. This is how ghosts function. They tell you, they whisper in your ear, it says, you can't take this. Con quỷ nó tới đó, nó nói, cái này nó đau lắm, chịu không nổi đâu. Mình nghe, mình tin. You believe it. You can't take this pain. You believe it. Unbuckle. It's true. That's why in Amitabha's Pureland, there's no ghost. No one comes and bothers you. Bên Tây Phương Cực Lạc á, không có quỷ, đâu có ai tới bỏ nhỏ mà nói bị có vị gỡ cái chân ra đâu. Nó tuyệt vời như vậy. It's that simple. There's no ghost bothering you. Janice says, my God, what I'm waiting for. I want to go right now. And end all this misery. Cho tôi đệ tử tôi, nó nói, ôi bây giờ thầy mới nói cho con biết con đi sớm rồi, cho con ở đây làm cái gì? Cái xứ này mình bị quỷ nó tới nó quấy mình hoài, nó thủ thỉ lỗ tai mình hoài, mình tin, nghe mình tin. Yes. Thầy cho con hỏi giống như tâm con á thì muốn tu mà lòng con thì còn sanh si, thì con phải làm sao? He says, now, can I ask you a question? He said, I can't stop you. My mind wants to cultivate, but my heart is full of my heart is still full of greed, anger, and stupidity. So what to do? I said, I have the same exact problem. Tôi cũng bị vấn đề như vậy luôn nữa. Tôi cũng muốn tu, mà cái tâm toàn sân si không, mình cũng chịu thôi. So I have the same problem. I want to cultivate because it sounds good. Mình nghe nó tu không xôm dễ sợ, mà mỗi lần tu thấy nó khó khăn dễ sợ, mình toàn phiền não không, mình toàn sân toàn si không, mình bỏ cuộc cho nó khỏe. Mình không tu nó sướng hơn, đúng không? Mình không tu, mình sung sướng dễ sợ, mình thoải mái lắm. Mình tu một cái toàn phiền não không, đúng không? Có không? And he doesn't know. I said, if you don't cultivate, you have no problem. As soon as you start, you want to cultivate, you have all kinds of problems: anger, greed, hatred, stupidity. I said, I'm not sure. Okay. Yes. Anyone else? She says, for Yin's case, that she wants to cultivate, but the body wants to go have fun. Yeah. There's no dark, there's no cure for that. Không có cái thuốc nào mà để chữa bệnh nó được hết á. Okay, now, so if you aware, the ghosts come and bother you, they whisper in your ears, you don't even realize. Okay, cái vị không biết á, mình bỏ cuộc hoài tại con quỷ nó tới, nó giật dây mình. And what happens when you see the light, the Buddha's light shine on you? The light is brightness, it's bright here, the light here. It shines on you. It makes the ghost feel uncomfortable. They leave you alone. Khi mà ánh sáng nó rọi tới như vậy, okay, mấy con quỷ nó sợ, nó mới bỏ mình yên thân. There's a reason for it. Bởi vì lúc mà Phật mới chiếu ánh đèn sáng như vậy đó, Phật mà chiếu dùng cái ánh sáng, cái trí huệ của Ngài mà rọi cho chúng ta, thì mấy con quỷ nó sợ, nó né chúng ta, tạm thời né. What happens is with the light shining on you, these ghosts are kind of leery of being seen, and therefore they leave you alone temporarily. Okay?
Any question? Ai thắc mắc gì không? This lady asked me a lot of questions. I remind you an email I received recently. Cái cô này hỏi tôi 2 câu này làm tôi nhớ lại. Có phải cô gửi email tôi không? Không có. And then I received an email that asked me recently. I said that I show you the email. Để cho quý vị thấy cái email tôi mới nhận được ra. Boy, what happened to all my emails now? Show the giảng có America's office. Here you go. It says that I learned about the Pureland Dharma door 6-7 years ago. But I have been, my cultivation has been off and on, and I'm very ashamed of that. At times, I'm very vigorous, but a very short duration, and then I give up. Đọc có được không? Huh? It's I don't know how to blow this up. Let's see. Zoom. Okay. So this is the Vietnamese. It says, let me translate. I'll blow it up so that they can look at it, and I translate it to English for them. And I'm sometimes for short durations, I'm very vigorous, but I give up because I don't see any results. I'm hoping to find a good knowing advisor, a bright eyes, a teacher who can teach me how to cultivate, to eliminate false thinking and afflictions in my mind. Please help me so that I can purify myself. Okay. Đọc được không? You got it? Okay. This person's problem is that there's a misconception about cultivation out there. Cái này vấn đề là như vậy là rất thông thường, là quý vị không hiểu cái phương pháp tu. Okay. You cultivate under a teacher. Quý vị tu là phải kiếm thầy. Okay. Let me rephrase it for you. If you want to cultivate, nếu quý vị mà muốn tu á, the first thing you do, việc đầu tiên hết á, là đi kiếm người thầy. You look for a teacher. You don't look for a Dharma door. Khi vị đi tu mà nói là tôi muốn kiếm pháp môn mà tu là trật. Muốn tu là phải kiếm người thầy. It's not about a Dharma door. It's about the teacher. Okay? You cannot if you cultivate by yourself. Tại sao như vậy? Tại vì nếu cái vị tu một mình á, okay,
thì cái chướng ngại nó tới quý vị thấy không được. What happens you cultivate by yourself, the obstructions come, you can recognize, you cannot recognize the obstructions. Cái chướng ngại á, mà quý vị tu một mình á, nó tới làm quý vị nản chí, làm quý vị bỏ cuộc mà không biết tại sao mình bỏ cuộc. Okay? Because I tell you about cultivation, nói cho quý vị biết về cái tu hành như vậy này. Initially when you start to cultivate, is very critical. Bắt đầu tu là lúc rất quan trọng. Tại sao như vậy? This is when you learn about how to cultivate. Lúc bắt đầu bước tu là phải biết học cái phương pháp để mà tu. Okay? And in the initial stages, trong những bước tu đầu tiên đó, quý vị biết quan trọng nhất là gì? You know what's most important? Biết không? Anyone? What's most important? Yes, Thomas. Nghe lời thầy dạy. Yes, cô Hiền nhỉ. Quan trọng nhất lúc đầu là gì? Trồng phước. Yes. Có Ngân có câu chuyện gì không? Bước đầu là quan trọng nhất là gì? All of those. Tất cả những cái đó. The teacher will tell you what to do. Người thầy sẽ chỉ mình cần làm cái gì. Okay? So Thomas is right. You need to follow a teacher's instruction. Randy is right. You need to plant your blessings, because if you don't have the blessing, you're not going to receive instructions. You don't have the blessing to receive instructions. You think instructions come just like that? Thành hai người đều đúng. Người nói là nghe lời thầy, đúng rồi. Người thầy sẽ chỉ cho quý vị phải cần làm cái gì đó. Thứ gì nói cũng đúng, là phải cần trồng phước. Nó cũng đúng, tại vì nếu quý vị không có phước á, không được dạy đâu. Okay? Tại vì mình có phước mới được dạy. Được rất nhiều phước, cần rất nhiều phước mới được dạy. In other words, let me remind you, before you are able to follow a teacher's instruction, you must have enough blessings to receive instructions. If you don't have the blessings to receive instruction, you receive the wrong instructions. Nếu quý vị mà không có phước để mà thụ giáo đó, thọ cái lời dạy đó, thì quý vị nhận được lời dạy sai lầm, sẽ tu tập trật đường, sẽ thối chí. Okay? If you don't have the blessing, you receive the wrong instructions, and will mess up your cultivation. Okay? And ultimately, cuối cùng chuyện gì xảy ra? Okay? Ultimately, the first phase is, cái bước đầu là gì? What are you learning in the first phase is? Cái bước đầu cuối cùng có để làm cái gì? All the lessons point for one thing. Những cái bài học mà bước đầu quý vị học nó chung quy nó trở về một chuyện thôi. What is it? Ai biết không? I see I have any money prizes. Bữa nay tôi có tiền gì không để cho treo giải thưởng. Yes. She says, drop everything so that you can understand the instructions. Janice, what is the most important thing? If you teach children, what is the most important thing? Initially. Huh? Respect, cung kính, yes. What else? What else? This is very important. If you're a teacher, you need to understand this. Gratitude, lòng biết ơn. Lúc mà làm thầy dạy á, cái phần này rất quan trọng khi hiểu như vậy. What? Guidance, hướng dẫn. What else? What? Nhẫn, patience. Yes. Or adults, same exact thing. Children, we use candies and ice cream. Yes. What? What? I can't hear you. Huh? Give? You mean like sardines? You use for dolphins? That's what you mean, right? Why you are.
Okay, open mind. What is it? You all learn one thing. He says, I only recite one Yin's name. Is that enough? It's plenty for me. Quá nhiều rồi. Niệm được con Bồ Tát là quá nhiều rồi. Bước đầu tu, cái bài học quan trọng nhất là bài học gì biết không? The most important lesson you learn, you need to instill in others, is not to quit. Đừng có bỏ cuộc. Niệm cái gì cũng được, đừng có bỏ cuộc. Cứ niệm hoài thôi. Bất cứ nói là ngồi đó mình niệm không có ý nghĩa chứ mình cũng niệm như thường. Sướng mình cũng niệm, khổ mình cũng niệm. Nó mới có cái kết quả. Còn mình niệm lúc mình hứng mình mới niệm, mà rồi buồn mình không niệm nữa, rồi chán mình không niệm nữa, rồi hứng rồi có bàn mình mới niệm này nọ, thì mình cứ bỏ cuộc, cứ bỏ lui bỏ tới thôi. Cái bài học đầu tiên quý vị phải học khi quý vị bắt đầu tu, người thầy phải dạy quý vị là dạy cái quan trọng của tiếp tục mà bước đi, không được bỏ cuộc. The most lesson you need to instill in your students initially is encourage them not to quit. Khuyến khích họ không được bỏ cuộc, không nên bỏ cuộc. Don't give up. It's hard, but hang in there. A little bit longer, a little bit longer, a little bit longer. You get it? Because that's all they can take. Increments. Of course, you all give up. Nói cho biết cái việc trước sau mình không bỏ cuộc, tại mình sức mình có hạn thôi. Nhưng điều, what I mean by not giving up is that try a little bit harder, a little bit more. Tôi nói không bỏ cuộc có nghĩa là mình cố gắng thêm một tí nữa. Mỗi lần mình thêm một tí nữa. Each time a little bit more. Each time a little bit more. Okay? That is a teacher's job. Cái đó là cái việc của người thầy. The reason you quit, the reason this lady quit is because no one encouraged her not to quit. Cái người biên email này mà bỏ cuộc á, cứ tu xong bỏ cuộc hoài, tại vì không có ai khuyến khích cho cô đừng có bỏ cuộc. And this is very important when you have these kids coming to the temple and we need to teach them how to meditate and the legs hurts. We know it hurts. You do whatever it takes at that point to distract them, or either or. You can distract them, or you encourage them to sit longer with a prize. You get it? That's how we train children. This is my children training technology. Okay? Increments. So you need to keep track. See, they can't keep track of it themselves. So they need to keep track of how far they got so far. Is it clear? You need to keep track of how far they got the last time, and you keep on increasing it. That's what we do to our children. Okay? Thành ra, quý vị, she doesn't understand, she wants Chinese? Oh, okay. You can use a microphone, it's up to you. Anyway, so what happened is that when you train children, you make sure that you keep track of it yourself, so that you push them along so that they don't quit. Okay? Before they should. Okay? And that's how you build the mental strength. Vì vậy mình phát triển cái sức mạnh tinh thần của nó không có bỏ cuộc. Okay? Question, yes. I was just wondering so is it better to basically sit, consolidate all your sitting into one block and try to sit as long as possible every day? Yes. Generally. Yes. Like a few months ago, you told me to sit like an hour in the morning, an hour in the evening. Yeah.
But it's better just to sit as much as possible in one period. It's better to sit for longer sits. So instead of 1 hour in the morning, 1 hour evening, you can do 2 hours in the morning and 2 hours in the evening. It's even better. Em hỏi tại sao thầy dạy là buổi sáng ngồi 1 tiếng, buổi chiều ngồi 1 tiếng. Thì bây giờ thầy mới nói là mình ngồi 2 tiếng nó lợi hơn. Tôi nói 2 tiếng lợi hơn, đúng. Thì bây giờ biết như vậy thôi, buổi sáng ngồi 2 tiếng, buổi chiều ngồi 2 tiếng. Xanh mặt luôn. Yes. Yeah. Yeah. I told him, yeah, you sit 2 hours. Yeah. What even about... You're dissembling, never mind. What about if it were like... It could get more extreme. What if you could sit, 4 hours every few days as opposed to 1 hour every day? Like if you had a certain amount of time to work with, isn't there something to be said for doing it every day? Doing something every day? Good question. Cái hỏi khác nữa là mình có thể thay vì nếu khi bận quá mình ngồi 4 giờ một ngày được không? Tôi nói nhiều khi mình bận quá. Okay. Roberto, what do you think? You sit every day, no matter what. Yeah. There are two aspects here. Number one, steadiness. 2 cái phương diện. Và cái hỏi là mình có thể ngồi 4 tiếng hay là lâu mình ngồi 4 tiếng mà tại vì nhiều khi mình bận rộn quá. Number one, the first lesson, the one lesson is that steadiness. Một những bài học quan trọng quý vị phải nhớ là phải làm mỗi ngày. Every day you eat, you drink, you sleep. Every day you should also meditate. Quý vị phải nhớ rằng mỗi ngày quý vị ăn này, ngủ này, mặc này, thì mỗi ngày quý vị cũng nên thiền, cũng nên niệm Phật, nên niệm Quán Âm. Okay? No two ways about it. It's no different for eating. It should become a habit. Cái thứ nhất này là quý vị tập làm cái thói quen. Đừng có suy nghĩ nữa. Quý vị thức dậy đâu có suy nghĩ ngày hôm nay phải ăn mấy bữa. You don't get up in the morning and ask yourself how many meals I'm going to have today. We know it's going to be 10 meals. Mình chắc chắn biết ai sẽ ăn 10 bữa rồi đó. Okay? You don't question yourself about these things. And you question yourself, should I meditate today? Như điều quý vị ăn thì không bao giờ tự hỏi mình cần ăn bao nhiêu bữa hết đó. Mà ngồi thiền thì hỏi mình có nên ngồi thiền hay không ngồi thiền. That's how confused you are. Cái niệm Phật, cái ngồi thiền đó nó quan trọng lắm. Okay? It's very good for you. It's necessary for you. Yeah. She says, I decide the Buddha's name and I forget to eat vegetarian. I'm just the opposite problem. Vấn đề tôi là khác. Tôi ăn chay xong rồi tôi quên niệm Phật. I have the exact opposite. I eat vegetarian and I forget to recite the Buddha's name. So we should get together and talk about this. 2 người mình phải hợp tác lại với nhau. Một bên ăn chay, một bên niệm Phật. And then I can eat vegetarian for her and she can recite for me. Thành ra tôi có thể ăn chay giùm cô, rồi cô có thể niệm Phật giùm tôi. Okay. Okay, now the point here, going back to the question. Okay, so number one, you need to have a habit. Thứ nhất là tập cái thói quen, tập thói ăn chay từ từ, tập thói từ từ, đừng ăn mỗi ngày. Okay, Ví dụ như cái pháp ăn chay mình là mỗi tháng có ngày rằm, ngày mùng 1, ngày 14, ngày 30, mấy ngày ăn chay đó thì nên ăn chay. Lúc ở Việt Nam thì con ăn chay tháng 6 ngày. Nhưng mà khi qua đây là cái hỏi chung với chị này nè, con chỉ ăn cứ bỏ hoài con tí mà toàn là đồ Mỹ, đồ mặn không à. Cứ ăn cái con không có ăn chay. Lúc đó mình nuôi chó. She said, when I was in Vietnam, I observed the 6 vegetarian days in Vietnam. No problem. I came here to the U.S.
I share the room here with my roommate, and we eat a lot of American food, and we have a lot of leftover. So we don't feel like wasting food. It's just such a waste to throw it away. That's that's when you get a dog. She said, "No, I don't want to keep a dog. Not everyone can keep a dog." Yes. She was vegetarian, and then what happened? Who told you she needed to eat meat? Who said so? 谁教你吃肉? They're not even doctors. Are they doctors? Come on. If they're not doctors, you do not need to listen to them. Okay? I worked in medicine. Yeah. Don't need to listen to them. Yeah. A lot of people are vegetarian. They're very healthy. Actually, let me tell you, I have news for you. If you're a vegetarian, you're much healthier. Nói thiệt cái vị nghe nè, cái bà nói là trước bà ăn chay, bây giờ gia đình với bạn bè khuyên là ăn chay bị bệnh, nó dễ bị bệnh, nó sức khỏe sẽ hại sức khỏe. Tôi mới nói họ lầm rồi. Tôi hỏi họ có phải bác sĩ là không? Bạn bè với họ hàng có bác sĩ không? Nó không, họ không phải bác sĩ. Không bác sĩ mà mình đâu có nghe lời họ đâu. Sự thật như vậy nè. Nếu như mà quý vị ăn chay á, là quý vị sẽ khỏe hơn, sẽ có sức khỏe. Yes. Tell her to put on some makeup. Cô nói là mấy cái bà họ hàng thân thuộc nói là mặt cô trắng bệt trong nhợt ra. Tôi nói thì bôi son lên hay bôi phấn lên. Hả? No, I don't. They're not doctors, so they don't know. But you, no, I don't. You're not a doctor either. I'm not a doctor. I'm going to claim I know what's good for her. Never. Never. You are claiming it. So is this the Well, same that's thing? women have anemia easily because of their cycle. Yeah. That's not unusual. There's no big deal. Really? So when during that cycle you need to eat meat then? No. You don't? No. That's just part of life's process. Just get around it. I see. Okay. There's other Yeah. things that give you protein. Yeah. You don't eat meat. I mean, even a lot of people say that. A lot of people are realizing it. They have plenty of data right now. The athletes, a lot of people have been vegetarian for a long time, including Indians. Many Indians are vegetarian. So they gather a lot of information, a lot of data, and they're very healthy, and they're very smart, and they're getting our jobs. They must be doing something right. It's time you pay attention. I don't care what you say. I claim I am no doctor, okay, but I think it has something to do with a vegetarian diet. Nothing to do with the fact that they work real cheap. That's irrelevant. Did you get that? Janice, translate to her. This is very important. I explained to her. I explained to her. This is what happened. See, right nowadays, you cannot claim that we know doctors, so we cannot make any claims about health. Okay? Very important to understand that. Okay? We know doctors. Okay? And these people are new to us, so we cannot make any false claims. Yeah. But the fact of the matter is that there are a lot of data right now about the vegetarian diet. A lot of information. People have been vegetarian for a long, long time. In particular, the Indians many Indians are vegetarian. Many Indians. You go to a vegetarian restaurant,
Lots of vegetarian dishes. Excellent dishes. Agree? And they're very healthy. They're very normal. Okay? They have good skin. You don't know that. You don't know that. You're just No need for makeup. Da họ tốt nữa. And very healthy. They have good skin. They have. They seem normal, and they have our American jobs. So they're doing something very right. And my claim, again, is that it's because they're vegetarian. Okay, thầy đùa quá không được. I'm joking, of course. Yes. So she's saying that because everyone that looks at her tells her that, so she feels really bad, and she's asking if it's... No. Yeah. Actually, after a while, you look better. You don't have to worry about it. Because what happened is you look better because you be healthier. What happened is the vegetarian diet has a lot less toxins, a lot less residues. And therefore, your body, you get healthier food, and then you have lesser digestive problems. So overall, it's much better thing for you. But don't listen to me. You should go look for a doctor or something. I'm just a monk. Giảng cái gì nghe? Cái bà nói đó, cô nói là cô trước cô ăn chay xong rồi gia đình họ hàng nói là trắng mệt, mặt có vẻ mệt mỏi, trắng nhợt, thành ra phải bỏ cuộc, ta sợ bị bệnh. This is a common excuse for a lot of family members who say the vegetarian diet is not good for you. This happens to most people who turn vegetarian, by the way. It's a common thing. Cái chuyện thông thường lắm, tại vì cái người khi mà mình bắt đầu ăn chay á, họ hàng thân thuộc mình không biết á, người nào cũng nói như vậy, mặt nhợt quá là ốm. Ok? Họ sợ mình không được khỏe. Sự thật á, mình ăn chay á, mình khỏe hơn nhiều. Tại sao như vậy? Tại vì ăn chay á, cái đồ dinh dưỡng nó tốt, nó không có thiếu như mình tưởng đâu. The only thing that's lacking in the vegetarian diet is what? Thiếu gì? Flavor. Flavor. There's no real crab flavor. Tại vì cái mùi cái ăn chay nó thiếu lỗ lã chỗ cái mùi vị mình thiếu. Chẳng mình có cái hương vị của cua thiệt sự. There's no real crab flavor in vegetarian food. It's imitation. All you see is imitation crab flavor. It's not real crab flavor. Crab flavor is different. There's no real shrimp flavor. Không cách nào mà cái mùi tôm nó giống như mùi tôm thiệt được hết. Okay? It can be imitated, but it's not the exact same thing. So you're giving up on the flavor. Thành sự thật khi mà ăn chay á, cái lỗi lầm, cái tai hại lớn nhất của ăn chay á, là mình thiếu cái mùi vị. Chứ còn cái dinh dưỡng mình thừa. You get better nutrition, but you lose in the flavor. Quý vị ăn chay á, là thiếu mất cái mùi vị, nhưng đều được cái lợi của cái dinh dưỡng nó cao hơn bên kia. Yes? Yeah, he's right. He's right, of course. So what happens when we die then? Okay. Yeah. Okay. Let me explain that to you. Ngài học trò này, ông này học trò ngài Tiên Hóa lâu năm rồi. Ông nói là ngài Tiên Hóa, thầy Tiên Hóa là ngài hòa thượng Tiên Hóa đó, rất nổi tiếng. Là ngài nói là nếu như quý vị ăn chay đời nay thì đời nay quý vị hiện bây giờ thiệt thòi về cái thiếu cái hương vị. Nhiều khi mà quý vị chết á, quý vị gặp kinh, gặp Diêm Vương á, thì quý vị gỡ lại hết tất cả mấy cái thiếu thốn đó. Yes. There's lots of flavor you can acquire and use, and that's spices and herbs. Yes. And also
Well, the spices with olive oil and of course. Yeah, but Roberta, what I'm talking about is real. It's no replacement for a true filet mignon. I don't care how well you imitate it. It's not going to be any filet mignon. Okay? I don't care what you do, but it's nothing that tastes like the real caviar. Nothing. Okay? I know. Because I tasted them all. I tried to find them in the vegetarian flavors. None that comes even close. I'm so disappointed, to tell you the truth. Yeah, but that's what makes us tough. We can take it. We can take the lack of flavors and still survive. I know, but you can really taste it all. Yeah, yes. Yeah. No. Some people are very, very attached to flavors, and you need to admit this to them. We have to be upfront about it. You know, you can joke around for so much, but the fact of the matter is that we lose in flavors, no matter what you say. Okay? Mình nói pháp, phải nói thành thực. Mình nói đùa là một chuyện thôi. Cuối cùng mình phải nói sự thật. Sự thật như vậy, mình ăn chay á, mình mất cái hương vị. Làm gì làm mình chịu thua hương vị. Nhưng điều Ngài Tiến Hóa Ngài nói, quý vị mà lỗ lã cái hương vị bây giờ, khi quý vị chế cập Diêm Vương á, rồi gỡ lại hết. In what sense you get it back when you see King Yama? You get it back in terms of virtues, in terms of blessings, and you are able to avoid pain, suffering next lifetime. You ascend to the heavens, you go back to the human realm, you go to a good destiny, and you enjoy the blessings. What does it mean by getting it back? For example, you're vegetarian, you eat those things, you avoid the killing karma, so chances are that you could go to the heavens. Okay? You sacrifice your flavors for 30 years, 50 years. And you get it back in terms of tremendous flavors. Any flavors and far superior flavors in the heavens for millions of years. Nói một cách trắng trợn. Okay? Là khi Ngài Tiến Hóa Ngài nói là quý vị mà hy sinh cái mùi vị bây giờ mình có cuộc đời này đó, mình 30 năm trời đó, mình ăn chay đó, thì mình thiếu cái mùi vị đó. Khi mình chết đó, quý vị gặp kinh Diêm Vương á, gặp Diêm Vương á, thì Diêm Vương mới nhìn quý vị, nhìn cái hồ sơ quý vị nói là quý vị là người tốt. Thành kiếp sau á, gửi làm người hoặc gửi làm trời. Kiếp sau làm người làm giàu. Ok? Hoặc lên quả trời, chẳng hạn như nếu quý vị lên được quả trời á, ok, thì cái hương vị trên quả trời đó ăn nó ngon hương vị ở đây nhiều lắm, không cách nào mà so sánh được, nó ngon hơn nhiều, dễ sợ lắm. Mà lên kia hương vị đã ngon hơn rồi, mà còn ăn mình còn sống còn lâu hơn nữa. Trên kia mình sống cả triệu năm nữa, sống ở đây có 30 năm, 50 năm, 80 năm, trên kia 80 triệu năm, 8 tỷ năm, ok, bên kia mình sướng hơn nhiều. Tại mình chịu khổ, chịu cực chịu khổ, giống mình đi học đại học vậy, mình đi học mà ra cái bằng để mình chịu khó vài năm, cực khổ vài năm để ra mình làm nhiều tiền hơn, kiểu như vậy đó. Similarly, like you invest the time, the effort, and the pain and suffering in going for a degree, the hardship, 4 years, 6 years, 12 years, and after that you go out and make a lot of money and really have a good life. It's the same exact thing. Not that much different. You make sacrifices so that you have much better outcome eventually. Thành cái ăn chay quý vị đừng có hiểu lầm. Ngài Tiến Hóa vậy. This is what I love about Master Hsuan Hua's teaching. It is so to the point. Cái pháp Ngài Tiến Hóa nó rõ ràng dễ sợ. Ngài nói là quý vị, this is how I explain it. Okay, this is why we need to explain it for the Westerners to understand. This is why you need to bring up these things so that we can have a chance to elaborate it from our perspective, from modern day perspective. He understands what he's talking about. But we need to explain to the people so that they can relate to it. Okay? Cái pháp này nói giảng nó hay nói rất là chính xác. Mình hy sinh như vậy có cái cả đạo đức thì sau này cái phước mình nó lớn dễ sợ, mình rất sung sướng. Okay? And I liken it to investing in education. Okay? It's not easy to go for a bachelor's degree or PhD degree, but after that you have the great income potential.
and have a good life. Okay? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Where were we? Yes. So she says now she's interested. Bây giờ mới hỏi đúng câu. She asked about I recite one yin, I recite vegetarian. Now she says, can you show me, can you teach me how to get to the heavens then? It sounds interesting up there. Bây giờ hỏi đúng rồi. Niệm Quán Âm làm cái gì? Niệm Quán Âm không có lợi, niệm làm cái gì? I say, you asked the right question. What's the point of reciting one yin's name? What's the point of reciting Buddha's name? Well, it has to be concrete results, concrete benefit, right? We're smart people. So, how do we get to the heavens? Làm sao mình lên cõi trời bây giờ? Okay, very easy, rất là dễ. Okay, okay, you become a very good person. Mình làm người thiện, làm việc thiện. Mình làm chuyện tốt, đừng có làm chuyện ác. I tell you, to get to the heavens, you become a good person. You absolutely do not do anything evil. You go to the heavens. Chắc chắn sẽ lên cõi trời. Cái gì mà thấy ác á, không được làm. Cái gì mà thấy thiện, mình làm. Chẳng hạn như, for example, reciting one yin's name is a good thing. Chẳng hạn như niệm Quán Thế Âm Bồ Tát là chuyện thiện, đúng không? Agree? Recite one yin's name is a good thing. It's a good thing to do. Do that. Okay? Don't steal, đừng ăn cắp. Okay? Don't lie, đừng nói láo. Don't drink, đừng uống rượu. Okay? Do not harm others, đừng có hại người khác. Okay? Cái gì mà ác mình đừng có làm thì chắc chắn kiếp sau mình ít nhất mình lên cõi trời. I tell you, if you do nothing evil, you do only good, there are very good chances next time around, next lifetime, you'll be born in the heavens, at least in the heavens. Nghe rõ không? Mình sống như vậy, let me tell you, this is very concrete. If you live that life like that, your life is very comfortable. Nếu quý vị sống như vậy, cuộc đời rất là thoải mái. Cuộc đời sau, kiếp sau nó rất là sung sướng. If you live like that, your life is comfortable, and the next lifetime you'll be living in luxury and incredible bliss. She says, boy, you try to point home. This is an editorial comment, of course. He says, I lie, but I don't mean to harm others. Is that okay? I say, I do it all the time. Tôi nói láo hoài, đâu có hại ai đâu. Cố tốt nhất cái đừng nói láo. Mình có gì mình thành thật, mình nói nó tốt hơn. I say, personally, it's better not to lie. It's better to be honest. Or don't say anything. Yeah. Because lying is not a good thing to do. Tại vì nói láo là chuyện không nên làm. Because it's so easy. Because everyone else does it. Tại sao nói láo là chuyện rất dễ làm? Tại sao như vậy? Tại vì ai cũng làm hết á. Therefore, it should be okay. Ai cũng nói láo hết, thành mình nói láo cũng không sao hết, đúng không? Ai cũng nói láo tí mà, cái gì đâu. Thành ra mình bắt chước nói như vậy, thì bởi vì người ta mới không sinh cõi trời được. Mình sinh cõi trời được. So if you lie, then you don't get to the heavens. Okay. Anyone else? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Yes. My question is still about wondering how you would recommend that I practice like every day. Oh yeah, I haven't answered your question yet. Thank you. I see. I thought there's something missing somewhere. Because there are two parts. Number one, you must create a habit. Trở lại vấn đề hồi nãy hỏi tại sao mình ngồi lâu một ngày, lâu đều lâu ngồi thiệt lâu. Okay.
Number one, you need to create a habit to do it daily. Thứ nhất, cái quan trọng cái việc tập làm mỗi ngày. Why is it important to do the habit? Because then you don't think about it. It becomes just daily life. A normal thing that's good for you. Khi mình tập cái thói quen như vậy là tự động mình quen, mình ngồi, mình đi chùa, mình niệm Phật này nọ, mình ngồi thiền như vậy, mình lại Phật như vậy. Nó thành thói quen, là thành mỗi ngày mình làm chuyện nó rất tự nhiên, không cần suy nghĩ nữa. Ok? Không khác gì mình đi ăn cơm, không khác gì mình đi ngủ hết. Phải có cái thái độ như vậy. It's very important for you to create a habit to look at cultivation as just your part of your daily life. It's not like you're making sacrifices. Cái quan trọng quý vị nghe, phải nghe chứ hiểu dùng cái tâm tôi nói chứ quý vị nghe cái pháp như vậy này. Quý vị phải nhìn tới cái niệm Phật, nhìn tới cái lạy Phật đó, nhìn cái niệm Quán Thế Âm Bồ Tát đó là cái việc mình phải cần làm mỗi ngày. Đừng có nghĩ là mình hy sinh. Mình phải cần làm. Hiểu chưa? Mình phải làm thôi, đừng cần suy nghĩ gì hết đó. Mình đâu, hồi nãy tôi nói mình lúc mình ăn cơm không suy nghĩ mình phải ăn bao nhiêu tô hết, mình ăn gì nào mình no mình nghĩ. Chứ còn mình niệm Phật mình hỏi tôi niệm 10 phút được không? You see, the funny thing is that when you eat, when Ước eats, he says, he doesn't say, do I eat 3 bowls or 4 bowls today? You eat until you feel like stopping. Okay? Whereas when he recites the Buddha's name, he says, is 15 minutes enough? See, it should be just the opposite. It should be a natural thing. You just recite. You just cultivate. You dedicate a certain amount of time during the day to cultivate. Period. Should be a habit. Okay. Thành cái quan trọng tôi nhắc cái vị là tu là một cái thói quen chứ không phải là mình phải cần suy nghĩ nữa. Cái rất quan trọng. Okay? That's number one. It maintains the status quo. Tại sao cái thói quen nó quan trọng? Because I'm talking about non-retreating here today. I need to bring it back to the theme. Do you think I'm digressing? Yes, I do digress, but I bring it back. Okay. Mình làm cái thói quen để mình không bị thụt lùi. Is it clear? It's part of non-regression. You regress because you lose the habit. Mình thụt lùi tại mình một cái lý do mình thụt lùi tại mình mất cái thói quen đi. Okay? So number one, remember, just becomes habit. Thứ nhất, nói lại là cái thói quen. Number two, if you're aggressive, if you're ambitious, nếu quý vị mà có cái lòng có cái tham vọng đó, I highly recommend you do it periodically. See, I've been doing this the last few years. No one asked a question until Thomas comes along. Tôi dạy 6 năm trời, không ai hỏi cái này. Bây giờ có một người đem tới học 1 năm, 2 năm bắt đầu hỏi câu này, tôi mới nói cho quý vị nghe. Tôi nói, tôi giảng cái pháp quý vị không thấy thôi. I've been teaching this Dharma for the last 6 years. No one notices it. The second Dharma I'm teaching is that occasionally you should sit for several hours. This is why we have a Chanchi. This is why we have a Buddha recitation week. Because all you do is cultivate for a few hours, several hours a day. You need that. If you think I sit for 4 hours a day, 2 hours a day, every day, that's enough? No, it's not enough. You're maintaining the status quo. That's all you're doing. Every now and then, you need to go for it. To push the envelope. Cái pháp tôi dạy quý vị 6 năm trời nhưng mà quý vị không để ý thôi. Thành quý vị cứ nói là tại sao thầy không dạy con? Thầy dạy con cái trời con nó có hiểu gì đâu. So people keep on complaining thì how come you're not teaching me? I've been teaching you the last 6 years. You just don't get it. Tại sao mỗi ngày mình ngồi như vậy, mình vẫn ngồi như thường để mình giữ cái sự thăng bằng của mình không bị thụt lùi. Lâu mình phải ngồi lâu hơn nữa, mình tu lâu hơn nữa để làm gì? Để mình tiến bộ. Bởi vậy 6 năm vừa rồi chúng tôi dạy quý vị là mình dạy đều mỗi ngày, xong lâu có cái thiền thất, có cái Phật thất
để quý vị mỗi ngày không làm gì, chỉ ngồi niệm Phật thôi, chỉ ngồi thiền thôi, mới tiến bộ, mới lẹ như vậy chứ. Thấy chưa? Cái đó mà có cái pháp như vậy tôi dạy 6 năm đôi dạy không có ai hiểu thôi. Bây giờ ông này tới ông hỏi mới nói rõ cho quý vị. Why you have to wait until the chanchi? Tại sao quý vị phải đợi tới thiền thất, đợi Phật thất mới làm? You should do it yourself periodically. Thỉnh thoảng phải nên tự làm lấy chứ. You learn, I'm teaching you how to do it here at the temple. You can do it at home as well. Tới chùa để học cái pháp này, về nhà bắt chước làm ở nhà chứ. Questions? Yes. Janice. Yes. She's asking the sticks. How come they have it at so many temples? The sticks? Yeah. Because it's a money maker. Yes? Yes, question number 2. When you do the sticks, how come like you get bad and good? You get bad because you're a bad girl, you get good because you're a good girl. No, but she says how come the bad always comes true and the good never comes? You say, how come the bad always comes through and good never comes through? Because you've been mostly a bad girl. Hỏi là tại sao cái gì đó cái xin xăm mà lúc xấu lúc tốt, lúc xấu lúc tốt, tại vì lúc mình tốt thì cái xăm nó tốt, lúc mình xấu xăm nó tốt. Cô nói ủa tại sao mà thường cái xăm tốt xấu nó thường xuyên hơn? Xăm xấu nó thường xuyên hơn tại vì cô là người rất là xấu. Yes, Roberta. To clarify, Yes. meditate every day. Yeah. And you meditate a certain amount of time every day. Yes. Okay. Status quo. And then the retreats you have are extra. Yes, extra. And then, for example, if Thomas wants to, he can go and sit for 4 hours, 6 hours on his own, if he can find the time. Okay? Rồi sau đó mình tu mỗi ngày, xong lâu mình tu lâu hơn một tí, hơn thường lệ, thì để mình có sự tiến bộ. Okay? Cái pháp như vậy. Okay. Going back to the question about the divination. Nói về cái vấn đề mà xin quẻ đó. Okay. Don't waste your time. It's meaningless. Yeah. It's nonsense. Don't waste your time and money doing those things. It's superstition. It's superstition. It's meaningless. Tôi khuyên họ là không nên làm mấy chuyện. Tôi đùa quý vị cho vui. I joke around a lot because I don't want to offend too many people. But deep down, it's too much superstition. You're too young to go after superstitious like that. Leave it to the older women. You know, the sticks, the divination sticks, it's very popular in Asian temples. And I'm telling her that, you know, it's superstition. You're too young to follow the footpath of the old women. I know I saw that when I first went to one of those temples. Yeah, remember the San Jose Hong Kong temple? They have a big room, big hall for that alone. Right. It's everywhere. It's a money maker. It's just like they go to the temple and they offer an incense to Buddha and then rush to that room and they get the sticks and then they get the number and they go out and say, oh, I should go buy lottery. That's all they're looking for. Or they give you like a fortune cookies, tiny thing that you can buy for $1 donation and you pick up and give you a phrase. Yeah. Too much superstition. It's a money maker. It's nonsense. Tell her, you know, don't be fooled by the Japanese. Let's call it Japanese just to be safe. Japanese Dharma. Okay, they're just making money off you. That's all they're doing. They're making money off your false beliefs. Don't waste your time and money. You're too young. Don't engage in that. Okay.
It's nonsense. All right. This is tradition. This is what people do. This is what their parents do. And this is what they continue to do. Okay. And so arbitrary. Sometimes it works, sometimes it doesn't. And those divinations are so vague. You know that. You can interpret it any way you like. But that's because most people doesn't know anything better anyway. Yeah. If you want good things, the bottom line is this: if we criticize them, then we should give them a substitute. Okay? You have to be fair. Nếu chúng tôi mình phải công bằng. Nếu chúng tôi mà gọi là chỉ trích cái mà là sai đó, thì chúng tôi phải có cái đề nghị cái gì nó tốt hơn, đúng không? Right? Agree? You have to be fair. If we say it's superstition, there must be something else better. What is better? Cái gì tốt hơn? Okay? You take the money you give to those things, put it in, go to the temple, put it in the temple. A real temple. Don't go to those places. Okay? You go to a real temple. Okay? And you put the money in those donation boxes. Mine is no good. Okay? You go, you find a better temple. Okay, go put a donation and say, I offer to the triple jewel. Okay, I respectfully offer the triple jewel. You go to the heavens. Nghe rõ không? Đừng có làm mấy chuyện mê tín dị đoan. Làm cái gì? Cái gì còn trẻ quá, đừng bắt chước làm mấy chuyện đó. Cái gì muốn sung sướng, muốn hạnh phúc, muốn thoải mái, ok? Đầu tư đi. Thay vì bỏ tiền đi mấy coi bói, don't waste time on divination, on looking at physiognomy, on ba qua, okay? Ba qua tiếng ở tùng mà, coi bói rồi coi mấy cái đồ quẻ này nọ đó, tốn tiền phải không? Phải trả tiền người ta chứ. Mấy cái đồ chuyện mê tín dị đoan hết, cái tiền tốn như vậy, quý vị thay vì tốn tiền như vậy, quý vị lấy cái tiền đó, quý vị tới một cái chùa. Cầm hai tay lên cung kính, nói con xin cúng cho Tam Bảo, con xin cúng cho Đại Thừa Tam Bảo, hồi hướng công đức này để con được cho tất cả chúng sanh. Ok, cái công đức đó trong tương lai quý vị được sinh vào cõi trời. Ok, it's much better use of your money, much better use of your time. Làm như vậy á, nó có lợi hơn là đi theo mấy chuyện mê tín dị đoan. Nó không có lợi gì hết á, mà chỉ vất tiền ra cửa sổ thôi, phí thời giờ của mình. Ok, làm cái này mình đầu tư vào trong cái phước báu mình sẽ nhận trong tương lai từ Tam Bảo gửi tới. Ok, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, Ruching,有什么问题？对。好像我来讲呢，那个加拿大也有朋友传说，我现在变成一个非常迷信的人了。你说我？你是非常迷信的人。说我迷信，因为我现在我信，我是佛的弟子嘛，他们就不相信这些。对，他们就以为我们是迷信嘛。对，因为是你相信什么？对，那我就说他们不懂这些，我不理他。对，现在我自己知道我在做什么就好了。对，现在我不理他，你跟他们说也没有用。对，说得很对。Cái bà nói hay lắm, bà nói là bà cũng là đi khắp hết tất cả rồi, bà đi quen bạn bè đủ thứ cái tôn giáo, đủ thứ cái pháp môn khác nhau, rồi đi cũng là chữa bệnh, cũng bói quẻ la. Rồi bây giờ bạn bè bà nói là theo bà nói sao bây giờ theo Phật giáo toàn là chuyện mê tín dị đoan không nói gì nói họ cũng không tin. Mình nói mình niệm Phật để mình cầu vãng sanh, nó không tin cái chuyện mê tín dị đoan. Mình niệm Phật để mình cầu cái chuyện tốt, làm chuyện tốt, không tin chuyện mê tín gì đâu. Họ tin mấy chuyện mà chuyện tà thì họ tin, còn cái chuyện mình niệm Phật phải làm đàng hoàng thì họ không tin.
Okay, thì bà nói bây giờ mình làm lơ thôi. Họ không hiểu thì mình nói cũng chịu thôi. Mình chỉ lo chuyện mình thôi. She says is right. This happens a lot in her generation. She's been through a lot of temples, seen a lot of dharmas, she knows a lot of stuff. And she has a lot of friends. And now the friends call her and say, now you become Buddhist? Aren't you superstitious? Why do you believe in Buddhism? What's this thing about Pureland? It's nonsense. You shouldn't believe the superstition. And she says, nothing you can do and say that will convince them otherwise. You simply shut your mouth and cultivate. Okay? These people are confused and nothing you can do. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? All right. Yes. Continuation on the daily practice aspect. Just trying to balance like bowing or like doing some reciting versus sitting. If you were to try and do a sum of all of those, I mean, you recommended doing an hour of bowing. Yeah, initially, you should be bowing. Initially, you should be bowing. Don't try to sit too much yet. Bow a lot. 200-300 times a day. 200 bows a day. Okay, when you reach about 10,000 bows, that's when you can begin to meditate. 10,000 bows in one day? No, cumulatively. Hỏi cái vị không biết, cái vị tu toàn tu tầng 7 không à? Tôi không nói hỏi bây giờ có nhiều pháp môn có làm sao mình tu mỗi ngày được hả? Tôi nói cái vị bắt đầu tu á, khoan niệm Phật, khoan niệm Quán Thế Âm Bồ Tát đã. When you start out, don't try to decide the Buddha's name, don't try to meditate yet. Translate for her. Why do you look at me for? That's your job, is to translate. Vì bắt đầu tu á, đừng có ham ngồi thiền, đừng có ham niệm Quán Thế Âm Bồ Tát. Vì bắt đầu tu á, lạy Phật cho tôi. When you first start out, I like you to bow. Lạy Phật, một ngày lạy 200 cái lạy, đủ rồi. Ok, chỉ lạy thôi. Lạy cho đến khi mà đủ 10.000 lạy á, thì bắt đầu niệm Phật rồi niệm Quán Thế Âm Bồ Tát sau. Ok, lạy Quán Thế Âm Bồ Tát cũng được, đừng có giơ tay ra. Ok, lại Quán Thế Âm Bồ Tát cũng như vậy thôi, cũng ok nữa. Ok, chỉ lại 1.000 lại cho tôi, nghe rõ không? Phải có căn bản chứ, không có lại sao mà tu được. If you don't bow, you cannot cultivate. And this is the Bhikshuni here. She says that when she first started becoming a left-home person, she had to bow the 10,000 Buddha's repentance. Như sư cô này nói này, sư cô nhắc lui tới cái pháp rất quan trọng. Sư cô là xuất gia, sư cô phải lạy cái vạn Phật sám, là 10 vạn, 1.000 tên người Phật luôn. Sư cô có mấy cái kinh đó, muốn thỉnh cái kinh về mà lạy. Sư cô truyền cái pháp môn đó rất nhiều người thích lắm. So she transmits that 10,000 Buddha's repentance only in Vietnamese and Chinese, not available in English. It's not that easy for you Caucasians to cultivate this Dharma door. It's not available. Yeah. Thầy cho con hỏi này, giống như con có người mẹ ở Việt Nam. Mẹ con cũng như tại vì biết con đây hơi bị hoàn cảnh con bên đây khó khăn á, con đang được có chuyện, con đang thất nghiệp chưa có việc làm. Mẹ con cúng trời Phật. Xong mẹ con đi coi thầy người ta lên á, con nói là con bên đây có chuyện này kia, con mới bỏ tiền ra mẹ con đi cúng cho cái người lên vậy đó. Để con nghe được, tại vì tiền á thì không có, mà lại cúng như vậy á, con mới la mẹ con vậy con có tội hay không? Con nói là cúng trời Phật là phải cúng rồi là đúng, nhưng mà cúng cho những người như vậy á không nên. Vậy là con có bị tội không? She's came from Vietnam and she's cannot find work. She has lost her job, and so she's not doing well financially. So in Vietnam, her mother goes to the temple, and some of these temples
and they have they go into a trance, and they say that your daughter has serious problems, so you better make sacrifices or make offerings to me to help her. And so the mother, who in Vietnam also is not doing well financially, she borrowed money or scraped money and gave money to these people. And so she told her mother that stop it, because this is not a good thing to do. So the question is that right? I say, yeah, that's right. You should give the money to me. No. Tôi nói đúng, phải đưa tiền cho tôi thì còn có lý hơn. No, tôi nói đùa chơi. Mấy cái người lên đồng đó, lên bóng đó, mấy họ tầm bậy, đừng điên. Để cái khổ mấy người Việt Nam ta đâu có biết cái chuyện đó. Họ là ma quỷ, mình theo ma quỷ làm cái gì? My answer is that these trances people, they use ghosts and spirits. And you make offerings of ghosts and spirits is not as beneficial as making offerings to the triple jewel. Cúng với quỷ, cúng với thần, sao mà bằng cúng cho Phật với Bồ Tát được? Đúng không? Sao mà so sánh được? Chịu thôi, kệ người ta, bà nợ mấy tụi quỷ. Đừng có giận bà. Mình theo, kệ, mình kể bà nữa, đừng kể. Ok, đừng có giận. Mình chỉ hâm mà, tôi nói mình lộn xộn con tự tử bên này á. Mày bỏ nhà anh ra đi, chạy, bỏ nhà anh ra đi, lấy chồng. She said, I scolded my mother and told her to stop, but she wouldn't listen. I said, well, you threatened her. You say, if you don't stop, I kill myself. I'm waiting for a reaction on text now. Or if you don't stop, I run away from home. She's in America and she's in Vietnam. No, I tell her seriously, you should not yell at her. Just leave her alone. What it means is that she owes these ghosts and spirits. You can't stop her making offerings to them. Nói cách khác á, cái nhân quả cái Phật pháp mình nói đó, cái mấy bà mẹ mà cứ cúng cho nó hoài, tại bà nợ tụi nó, tình tin tụi nó. Khi mà bà hết nợ rồi á, đã cúng cho đầy hết rồi á, là không tin nữa đâu, là thoát. Đừng có sợ, kệ để cho bà cúng, đừng có giận bà về tội bà, hiểu chưa? Cái nhân quả mà mình nợ người ta mới tin người ta, chứ mình nợ người ta mình không tin đâu. Thì kệ không, khi mà bà hết nợ rồi bà không sợ nữa. Thiệt á, giống như tại sao mà tôi không nợ tụi quỷ, tại mỗi lần mà người ta tới ta nói, này thầy biết không, cái mặt thầy chắc là ngày tuần 5 tuần 6 chết yểu, lo tới cúng cho tôi không tỉnh bơ, tôi không nợ, tôi không tin họ. Sự thật như vậy đó, mình không nợ mình không tin được. Okay, I explained to her the Dharma. It's a cause and effect. Why is that? She says, my mother really loves me. She cares for me. So if she hears that these people saying that bad things can happen to me unless she makes offerings to them, I said, yeah, it's called cause and effect, meaning that she owes them money. That's why she believes them. I give you a proof. People come to me and tell me that I'm in big trouble unless we make offerings to the ghosts and spirits. I'm going to lose my life pretty soon. I say, well, I don't believe you because I don't owe him money. It's that simple. You see? It's cause and effect. If you don't believe them, you don't believe them because you don't owe them. There's nothing you can say that could convince you. Mình không nợ họ, nói nhưng mình không tin được. Thành kệ lúc mình lỡ tin là tại mình lỡ nợ người ta, kệ cúng đại không sao đâu. I said, that's why rest easy. Don't worry, don't scold her, don't yell at her. Let her use her money. When she runs out of money or she stops owing money, then things will work out. What can you do? Okay, and get a job. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không?
All right. Let me close out. I have a few more minutes. Number 3. Okay. Number 3. Cái thứ ba. Always listen to the Dharma and always mindful of triple jewel. Luôn nghe pháp, luôn ý niệm tới Tam Bảo. This is very important. Cái này rất quan trọng. This very story she just said. Cái câu chuyện cô mới kể đó là cái điểm thứ ba này, là chỗ đó đó. Tại vì mình không có cơ hội mà gần gũi từ quỷ thần, thành mình không cần nghe lời tầm bậy tụi nó. Okay? This is important. In the Pure Land, you don't have any chance to draw near the ghosts and spirits. That's why you don't listen to them. You're not subject to bad influence. It's very important. Chọn bạn cho kỹ càng. Không phải người ta nói cho mình nghe đâu. Phải nhớ như vậy. Đây là xứ Mỹ rồi. Ta nói phải có căn cứ mình mới nghe được. Chứ không phải người ta nói là ai nói là mình tin mình làm theo đâu. I'm telling you, I remind her, this is America. She made it to America. In America, we have facts. It has to be proven before you believe it. Okay? So don't just believe anything you told. Okay. Okay. All right. And what happens? Bữa nào mà qua được Tây Phương Cực Lạc, when you make it to the Pure Land, the Pure Land, the birds and the bees and the trees and the wind are all speaking Dharma. Trên cái cõi Cực Lạc á, là cây, gió, chim đều diễn thuyết pháp. Thành ra suốt ngày mình nghe toàn là pháp. So all day you're listening to the proper things. Okay. Suốt ngày nghe toàn chuyện đàng hoàng hết. Thành cái tâm mình không có chuyện bậy được. If your mind is always, if you keep on hearing about the proper things, you don't think about the improper things, do you? Quý vị mỗi ngày mà cứ nghe chuyện đàng hoàng thì sao có thời giờ nghe mấy nghĩ chuyện tầm bậy được nữa. Okay? If you don't think about improper things, you will not regress. Nếu quý vị mà không nghĩ chuyện tầm bậy, sẽ không bị thối lui, không bỏ cuộc. You will not regress. You will not give up. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? Again, the young ladies in the back, you should stop doing these silly things. You should instead of doing those things, bow to the Buddhas. Okay? I would tell you this before you spend a cent on make an offering to all these things. You should consider making an offering to the triple jewel first. You're much better off. This is my sincere advice to you. Tôi khuyên quý vị như vậy, mấy quý vị còn trẻ lắm. Ngày mai tới đây gặp duyên, gặp với nhau, nói chuyện, nói pháp chứ quý vị nghe, thì khuyên quý vị một chuyện nhỏ nhỏ thôi. Rời khỏi cái chùa này, tôi khuyên quý vị như vậy. Đừng có theo mấy chuyện mê tín dị đoan như vậy nữa rồi. Ok? Người khác theo kệ chuyện người ta, mẹ mình theo chuyện của mẹ, đời mấy bà già theo kệ chuyện người ta. Mình còn trẻ, mình không nên làm những cái chuyện như vậy. Ok? Đừng có làm mấy chuyện đó. Thay vì làm chuyện đó, lại Phật đi. Instead of doing these things, bow to the Buddhas. It's much better use your time. Ok? Cost you nothing. Thay vì phí thì giờ làm chuyện đó, thay vì phí thì giờ ngồi đó mà lo vô lo ra, lại Phật đi. Ok? Number one. Number two. Chuyện thứ nhì, tôi khuyên quý vị nữa là nếu thay vì quý vị vì người ta khuyên đó mà bỏ tiền ra mà cúng này cúng nọ, if you're told to make an offering to these places, okay, I would advise you to make the offering to the triple jewel first. Okay, your blessing is so much greater. Every time you make an offering to the temple, make sure I make an offering to the triple jewel. Okay. Khuyên cái vị vào như vậy. Thay vì cúng mấy chuyện tầm bậy tầm bạ đó, người ta cúng kệ người ta. Còn mình á, cái vị bỏ một xu ra mà cúng á, ok, thì cúng là cúng cho Tam Bảo, đừng cúng chuyện tầm bậy. Chúng cúng Tam Bảo phước nó lớn hơn nhiều. Phước bất khả, không thể nào cái vị tưởng tượng phước nó lớn chừng nào đó. Thành tôi khuyên cúng được bao nhiêu cúng Tam Bảo đi, đừng có phí cái thì giờ, đừng phí tiền của mình cúng chuyện tầm bậy.
đó là vứt tiền ra cửa sổ. Okay? So you should instead of making offerings to these things, these beings, these people, you should make offerings to Super Jewel. They should be smart. If you're smart, you should make offerings to the Mahayana. Okay? Because the blessing will be so much greater for you in the long haul. I assure you of that. Okay? It's important. We have 2 hours to share together. I want them to walk away with something concrete they can do to put them on the right tracks. Okay? Thành quý vị tới đây có duyên chúng ta nói pháp với nhau là 2 tiếng đồng hồ rồi, thì tôi muốn quý vị cho một cái cơ hội để quý vị bắt đầu bước vào cái hướng mà nó đúng, mà có lợi tức nó rất là lớn lao. Okay? Làm như vậy cái lợi sau nó lớn không thể tưởng được. I want you to go look in the right direction and start doing the right things. You'll be so much happier yourself. Okay? Chẳng hạn như, for example, you should be vegetarian. Chẳng hạn như quý vị phải nên ăn chay. Ăn chay được nên ăn chay đi. Okay? You should be vegetarian. Okay? 6 days a month at least. Một ngày, một tháng, 6 ngày, 10 ngày. Càng tốt. Okay? And if you have time, you should go to the temple. If you don't have anything to do, go to the temple and offer your services. Work at the temple. You'll be very happy when you do that. Okay. Hơn nữa, nếu quý vị mà có rảnh thì giờ đó, okay, thay vì ngồi làm gì đó, vào chùa làm công tác cái chùa, làm công quả cho chùa. Sau này phước đức nó lớn lắm. Okay. If you work at the temple, you have blessings for you to have a good job in the future. Quý vị làm công quả cho chùa, sau này sẽ được công ăn việc làm rất là tốt. Ok? Đừng có ngồi đó mà cầu xin xăm này nọ, nó không có lợi. You go to the temple, you check these things, hoping they have a good job. Good luck. You're wasting time. Instead, go and take a rag and wipe the Buddha hole. It's the same thing, and you get a lot more benefits. Thay vì mình lắc cái tốn sức lắc như vậy, lấy cái tay mà đi chùi cái bàn thờ Phật đó, nó lợi hơn nhiều. I'm telling you, I'm serious about this, please. Okay, I'm a very practical guy. I joke a lot, but I want you to understand that. Do not be smarter about this. Don't waste your time and strength. Mình phải khôn khéo, mình lớn rồi. Okay? Mình phải biết khôn ngoan, mình biết chọn làm gì có lợi mình mới làm. Không có lợi đừng có làm, đừng có dài, đừng có phí thì giờ. You should be smarter. Do the things that are beneficial. And stop doing things that are not beneficial to you. That's all there is to it. You have to get started now. Bắt đầu đi. Đừng có ngồi đó cái tiếp tục làm chuyện tầm bậy không. Stop doing these silly things. It's important. One step at a time. Bước từng bước. Okay? Okay. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? No questions? Yes, Thomas. I'm wondering if you had any encouraging words for me. Because what gets discouraging when I think about like monastic life, or the ways it just seems so difficult. Especially if it's just like you have to push so much into more and more painful experiences. If you have to just like sit so much, and it just seems really daunting. Mm-hmm. To this is why we have a Hawaii trip. I'm serious about it. You see, the other temples, they organize it, they don't have cultivation events like we do. They organize social events. Trips to China, trips to go skiing, trips to the ocean, okay, on a regular basis. It's more like a social thing. All right? So it's a social thing instead of cultivation. Our temple is a cultivation.
What Randy just said about Master Shinwai is that when you cultivate, you're making investments. It seems hard right now. One day, either this lifetime, you have two cases. Either this lifetime you break through, then you know what bliss is like. True bliss is like. Number two, you don't make it, okay? Then you have so many blessings. It makes so much easier for you to cultivate in the future. Okay? Your confusion is that you mistake suffering for suffering. Okay? You look at a normal life like myself. I take suffering as bliss. If you understand, it is bliss. You don't understand it yet, you still see suffering as suffering. That's why we push ourselves until you no longer see suffering as suffering. Then you begin to see bliss. Pushing yourself here, you're referring to pushing yourself here to refer to the fact here that you find it too grueling, you find it too hard. You find it so unnatural. You should keep it up so that it becomes natural, so that it doesn't bother you anymore. It's just something you do. See, he goes to the temple because he says, I go to the temple because I see plus and minuses. I really just go in the morning, get up in the morning, I go to the temple by a certain time, and I work hard at the temple, and go home, I feel good about myself. It's a worthwhile investment. Okay? If you still look at that way, and you still see advantages and disadvantages, you should go to the temple because it's a habit. Don't think about it anymore. You go to the temple, you do the temple things, you go home, you take care of the home thing. But the going to the temple should be part of your life. Okay? And this is where worldly people don't understand. They say, how come my wife goes to the temple and she takes time away from me, time away from family life? I say, excuse me? Time at the temple should be part of your family life. If you have the wisdom, if you know better, it should be part of your normal life. Tôi giảng cái việc nghe. Có người hỏi tại sao mà tu để khó khăn như vậy? Tôi nói cái việc nghe. Nó khó khăn tại nó có cái ý của nó. Okay. Quý vị vẫn còn thấy cái khó khăn. Quý vị tới đây, có nhiều người tới rất là thành tâm mà tới, là buổi sáng tới, là cuối tuần là tới, cố gắng hết sức mà cuối tuần dọn dẹp việc để mà tới công ăn việc làm để mà tới, việc chuyện nhà cửa để mà tới đây mà tới với chùa. Cái tâm nó rất là tốt. Để làm như vậy vẫn còn cái sự phân biệt. Tôi phải hy sinh tới chùa để tôi làm cái chùa như vậy thì có cái lợi trong là tôi công phu tôi lên, phước tôi nó nhiều hơn. Tức mình còn cái tính toán ở trong đó. Ok? Như vậy cái phước nó vẫn còn nhỏ như thế. Mình phải làm mình tới chùa giống như là cuộc sống của mình là tới chùa, cuối tuần mình tới chùa, mình không cần suy nghĩ gì hết đó. Ok? Thì như vậy phước mình nó lớn hơn. Mình không còn phân biệt nữa. Đừng có nói rằng là tại sao quý vị tới chùa như vậy là hết thì giờ cho gia đình, cho con cái của tôi. Ok? Như vậy hy sinh, cái đó quan niệm sai. Quan niệm tôi là quý vị phải tới chùa, tới nhà thờ cũng giống như là quý vị sống trong mỗi ngày như vậy, trong tuần như vậy. Cuộc sống mình là phần mình là như vậy. Mình tới chùa để mình cuối tuần tới chùa để làm cái gì? Để mình tới chùa. Cuộc sống mình là như vậy đó. Làm đều tự động, không cần suy nghĩ nữa. Người ta nói mình làm như vậy, người ta sẽ nói mẹ mình kêu mình hỏi là tại sao con tới chùa làm gì? Cái chùa đó không có gì hết, tới chùa khác nó tốt hơn. Tại sao mình đi chùa khác? Tại sao mình đi tới hòa thượng kia, tới thượng tọa kia, đi cái chùa nhỏ nhỏ làm cái gì? Người ta sẽ nói vô nó ra mình. Ok? Người ta khuyên này, tôi khuyên nọ. Mình không cần biết, mình nói tới chùa, tại tôi tới đó, tôi tu cái chuyện đó thôi, tôi làm cái chuyện đó thôi. Ok? Mình chọn cái chùa, chọn cái người thầy, xong tới mình làm, người ta nói kệ người ta.
Ok, mình làm như vậy thì cái phước nó lớn lắm. Tự động mình tới chùa như vậy và mình có cái sự biến đổi, ok, trong cuộc đời mình đó. Ok, nó quan trọng lắm. Tại nó có cái sự thăng bằng trong cuộc đời. Quý vị đừng có quên như vậy này. Quý vị mà không tới chùa, cuộc đời quý vị nó thiếu sự thăng bằng. Let me tell you a secret right now for those you smart Alex who think that you know everything there is to know in this world. You think that going to the temple is a waste of time. You think going to the temple is a sacrifice on your part. No, it isn't. It's being smart. You choose the right teacher, you choose the right temple, you go there because you need to go there to restore balance in your life. You don't go to the temple, you lose balance, you don't know that you lost balance, you don't know how to recover. Quý vị không vào chùa đó, nói quý vị nghe này, không vào chùa đó là quý vị mất thăng bằng mà không biết mất thăng bằng. Bị mê tín dị đoan mà không biết mê tín dị đoan. Thế là mất thăng bằng. Mà khi mất thăng bằng rồi không biết làm sao mà lấy lại cái thăng bằng. Cái chùa nó khơi khơi vậy á, mà nó giúp quý vị lấy lại cái thăng bằng. Cái chùa mặc dầu tới đùa cợt cợt như vậy, cuối cùng này nói quý vị biết là đừng có nên mê tín dị đoan. Okay? It's very important for you to understand that. Okay. Who's going to teach you how to restore balance? Who's going to teach you how to live a better life, to improve your life? Do the right things. Okay? All right. So going back to your point, you see it hardship. Yes, it's hard initially. You do it long enough, it becomes second nature. You no longer mind the hardship. Actually, you enjoy the hardship. You enjoy the difficulties. You enjoy the challenges. The question really refers to the fact that you, in the back of your mind, you worry, number one, you won't make it. Number two, you have a breakdown. You can't take it. That's what really bothers you. Okay? You don't need to worry about it. You give it your best. And let things take care of themselves. If you sit there and worry about it, it's called what? Roberta, what is it called? Begins with an F. And it's not a dirty word. Jimmy. Failure. False thinking. You false think too much. Just do it. Just be happy. If I were you, you should be so grateful, so happy that you encounter a Dharma that helps you progress so quickly. So, if you were smart, if you were ambitious, if you're really sincere, you say, I'm going to give my all, my best, see how far I can go. That's all you have. There's no guarantee in life, my friend. Okay? Don't demand yourself to be successful. You try your best. There's no success. Only give it your all, give it your best. And things will take care of themselves. Other people are going to tell you, what's in it for you? What's so great about it? You don't know. You tell them you don't know. On the same hand, you don't believe what they tell you anyway. If you don't know, they know even less. You have more wisdom than they do. You have more sabbana than they do. What are they? What can they tell you? You cannot figure it out for yourself. But don't expect to convince them. They will not buy into it. Okay? It's just the way it is. Let's face it. There's a section in the Medicine Master Sutra, có một cái phần trong cái kinh Dược sư nói, he says, if you're sick, nếu quý vị mà bệnh, okay, if your body is sick,
You can use medicine to cure it. Nếu như mà cái thân thể quý vị bị bệnh á, thì phải dùng thuốc chữa được. Alright? If your mind is sick, nếu cái tâm quý vị bệnh á, chữa nó bằng cách nào bây giờ? Hả? Tâm bị bệnh chữa bằng gì bây giờ? Dạng như mấy người mà tới bệnh bị bệnh chán đời, tới điên khùng. Biết người ta chữa bằng cách nào không? Muốn biết không? Bữa nào điên người ta chỉ cho, nói trước cho nghe. Họ vào họ bắt nằm, họ cột cái giường lại, xong lấy 2 dây điện đó, họ đụng vào cái chân mình, nó chữa mình như vậy đó. Đây là y khoa bây giờ đó nha, xứ này xứ Mỹ đó. Tôi có một cái người kia là bị bệnh, bị chán đời như vậy, nó trầm trọng, gia đình cả họ hàng bệnh hết, xong nó vào bác sĩ vào, nó cột chân lại, nó cho uống thuốc, xong nó giật điện, nó giật cho 12 lần luôn. Nó chữa bệnh như vậy đó, chữa bệnh tâm thần như vậy đó. Họ hãy cho uống thuốc cho mình khù khờ như là cứ củ khoai vậy, suốt ngày không làm được gì hết. Okay, so I know I have a case of one of the people who came to us for help. He's had severe depression. He had to go electroconvulsion therapy. Yeah. They put you through a very strong electrical current and zap you out of your depression. And then they drug you up. That's what they do. Bệnh bây giờ cái bệnh tâm bệnh ta chữa như vậy. This is how they deal with the mind problems now. Okay? What does the Medicine Master Sutra says? Cái kinh dược sư nói sao? What does it say? In order to deal with mental diseases, nếu quý vị bị cái bệnh tâm thần á, làm sao chữa nó bây giờ? Kinh dược sư nói là muốn trị cái bệnh tâm thần á, phải chữa bằng phước. Tiếng nó tùng mà. If you want to heal mental diseases, you need to use blessings. You cannot use medicine. You cannot use drugs. You have to use blessings. I assure you that until the end of time, the doctors can never figure it out. Don't even know. The only way to deal with mental diseases is to generate blessings. Muốn chữa bệnh tinh thần đó, phải tạo cái phước chữa mới được. Không thể nào chữa bình thường bằng uống thuốc được. Mà bây giờ mỗi người mình điên, mình điên cuồng đó là uống thuốc càng ngày nó càng điên thêm. The proof is in the pudding. Now with crazy people, they put it in, they lock them up, they give them drugs and to make them more crazy. That's what they do. Họ cho uống thuốc để cái óc mình nó lờ đờ, mình không làm được gì hết. Mình như là điên cuồng khờ dài vậy đó. Người toàn uống thuốc không? Mấy cái người mà bệnh mà chán đời, bệnh điên toàn uống thuốc không? Người nó đờ, cái tinh thần nó đờ đó. Okay, I stop here today. Okay, ngừng lại ở đây. No more questions. Thank you.
Okay, transference, hồi hướng công đức. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss.